Nước trời hiện diện trong tâm hồn chúng ta một cách âm thầm, như hạt giống gieo vào lòng đất. Cây mọc lên, chúng ta không nhìn thấy chính sự sống của cây ấy, nhưng mà chúng ta nhìn thấy cành lá hôm nay lớn lên một chút. Chúng ta khó có thể quan sát một cây lớn lên trong vài tiếng đồng hồ hoặc trong một ngày, nhưng mà 2-3 ngày chúng ta có thể nhìn thấy cây ấy phát triển. Nhất là đối với những cây ngắn ngày như là cây rau ở ngoài vườn, 1-2-3 ngày chúng ta thấy nó khác hẳn. Vì thế mà Chúa Giêsu đã dùng hình ảnh ấy để nói về nước trời, có nghĩa là nước trời đang âm thầm nhưng mà tác động làm cho đời sống thiêng liêng, sự từ tâm lòng bác ái, sự hài hòa